cả những điều chúng ta đã chia sẻ ở đây đều là thật. Nhưng bây giờ chúng ta sẽ phóng vào cái phần lãi suất. Now, remember this 100,000. Bạn nhớ ha, đây là căn nhà 100.000 đô. Now we talk about if we buy a house that's 100,000 US dollar. Mình nói là mình mua một căn nhà 100.000 đô. We need to pay around 800 US dollar per month of installment. Thì chúng ta sẽ phải trả khoảng chừng là 800 đô mỗi tháng, đó chính là tiền lãi, đúng không nào, tiền góp. Now let's assess what we call risk. Thì bây giờ chúng ta hãy cùng nhau xem xét đánh giá cái rủi ro ở đây. 800 US dollar is split into two compartments. Và 800 đô trả góp này được chia làm hai phần. One is what we call the interest. Một phần được gọi là trả lãi. Second is what we call the principal. Phần 2 chúng ta gọi là trả cái vốn. Okay? Đồng ý? This is what we call amortization. Understanding how much is the interest and how much is the principal. Và ở đây chúng nghĩa là chúng ta cần phải hiểu được toàn cái bức tranh, bao nhiêu tiền là mình trả lãi, bao nhiêu tiền là mình trả vốn. In Vietnam or in anywhere else in the world, ở Việt Nam hay bất kỳ đâu trên thế giới, the first 10 years of interest is around 75%. Trong 10 năm đầu tiên thì phần trả lãi khoảng 75%. Principal is around 25%. Vốn khoảng chừng 25%. That means to say that every month principal you are paying 200 US dollar. Điều đó có nghĩa rằng là mỗi tháng thì bạn đang trả ở trong 800 đô này, trả cho phần gốc là 200 đô. And the interest is at 600 US dollar. Understand? Và phần lãi là bạn trả 600 đô, bạn hiểu chưa? Now, I'm talking about we assessing the numbers first. Rồi, ở đây thì tôi nói là chúng ta hãy cùng nhau đánh giá các con số trước đã. Let's put aside what if the property we buy in a wrong location? What if there's no people renting? What if? Let's put aside first. Chúng ta hãy tạm bỏ qua cái phần mà lỡ mà mình mua sai chỗ thì sao, lỡ không có ai thuê thì sao, lỡ như mình bỏ mấy cái đó qua một bên trước ha. As I say, property have 5 dimensions, 5 pillars. Thì như tôi đã nói, đó là bất động sản nó có 5 chiều, 5 cột trụ. So let's talk about pillar number 4, that is the interest, or we would call the risk. Thì ở đây chúng ta hãy chỉ nói về cái cột trụ thứ tư, đó là cột trụ rủi ro, hay nói cách khác ở đây là lãi suất. So far, do you all understand? If you understand, type OK. Cho đến phần này thì bạn hiểu chưa ạ? Nếu như mà bạn đã hiểu, hãy gõ OK. Well done. You guys are great. Tốt lắm, các bạn rất giỏi. Now, let's talk back about this 100,000 US dollar. Rồi bây giờ mình quay lại con số 100.000 đô này. We understand that we are getting 500 US dollar per month of rental. Chúng ta hiểu ở đây là chúng ta đang nhận được tiền cho thuê nhà là 500 đô một tháng. Correct? Đúng không ạ? So means to say if I buy this house and rent it out, assuming I'm getting 500 US dollar per month. Thì điều đó có nghĩa là nếu như tôi có căn nhà 100.000 đô này và tôi đem cho thuê, và giả sử như tôi nhận được tiền thuê nhà là 500 đô mỗi tháng. You can put your numbers. You can put it 400 US dollar, you can put 300 US dollar, it's your choice. Thì bạn có thể điền con số mà bạn thấy phù hợp với mình. Bạn có thể điền là 400 đô, là 300 đô, tùy bạn. Because I already show you the formula. Bởi vì tôi đã chỉ cho bạn công thức rồi. Right now, for the purpose of calculation, we having a rental of 500 US dollar. Bây giờ vì mục đích tính toán thì chúng ta giả sử như là tiền thuê nhà của mình là 500 đô. So, if that is the case, every trong trường hợp month, này, if that is the case, every month we are negative 100 here. Vậy thì trong trường hợp này mỗi tháng thì chúng ta sẽ bị âm 100 đô ở đây. And the principal 200 here. Am I correct? Và cái tiền gốc là âm 200 ở đây, đúng không ạ? So means to say having this house we need to split into two. Điều đó có nghĩa là với căn nhà này chúng ta cũng phải chia làm hai phần.
I'm getting a rental of 500 thì tôi nhận được cái tiền thuê nhà là 500 đô. and I'm in a negative 300 every month because it needs to come out from my pocket. Và tôi sẽ bị âm 300 đô mỗi tháng bởi vì đây là cái tiền túi của tôi. Sorry. I got it wrong. Xin I'm lỗi, getting a rental of 500 and I need to pay installment of 800. Ở đây là tôi nhận được tiền thuê nhà là 500 đô và tôi phải trả cái tiền lãi vay cũng như là tiền vốn đó là 800 đô. So every month I need to come up from my pocket extra 300. Am I right? Điều đó có nghĩa là mỗi tháng tôi phải bỏ tiền túi ra là 300 đô đúng không nào? That is why, teacher, very stressful. 300 US dollar, not worth it. I lose 300 US dollar. I lose money. That's why I don't buy. Correct? Đó thầy ơi, thấy chưa? Mỗi tháng phải mất 300 đô. Đó lý do tại sao em không thích bất động sản đó. Cứ mỗi tháng đều bị âm tiền như vậy đúng không thầy? I lose 300. If you think that is correct, please type correct. Many people are like that. Mình bị mất 300 đô. Nếu như mà bạn thấy như vậy là đúng, thầy gõ vào correct đúng rồi nè. Bởi vì rất là nhiều người nhìn như vậy. Who says correct? Please type correct. Ai nói nó đúng thì hãy gõ là đúng rồi hoặc là correct. Không. Không. Not right. Không đúng. Why? Tại sao ạ? Because this is principal money. Bởi vì phần này là phần gốc. This money is your saving. Số tiền này là tiền tiết kiệm của bạn. One day, if you were to sell this property away, you will get back your principal. Một ngày nào đó bạn quyết định bán căn nhà này đi thì bạn sẽ nhận lại được cái tiền gốc của mình. I'm teaching you something very different now. Tôi đang dạy cho bạn một điều rất khác biệt ở đây nhé. When it's negative 300 US dollar every month, do not think that is a total loss. Khi mà bạn nhìn thấy là mình âm 300 đô mỗi tháng, bạn đừng nghĩ đây là toàn bộ số tiền mình mất mỗi tháng. Rich people understand that, but not poor people don't understand. Người giàu họ hiểu phần này nhưng người nghèo họ không hiểu. Or we can say financially illiterate people do not understand. Hay nói cách khác là những người mà chưa có trí thông minh tài chính, chưa có kiến thức tài chính họ không biết. That is the reason why the rich become richer and the poor and illiterate become poorer. Và đây là lý do tại sao người giàu trở nên giàu hơn và người nghèo cũng như người chưa có kiến thức tài chính thì trở nên nghèo hơn. Because the rich treat this as a saving. Bởi vì người giàu họ coi cái này là tiền tiết kiệm. It's called forced saving. Nó gọi là tiền bị ép tiết kiệm. If possible, please type forced saving that you will understand. Và nếu như mà bạn được thì bạn hãy gõ dùm tôi chữ forced saving hoặc là tiết kiệm bắt buộc để bạn có thể hiểu được cái thuật ngữ này. So means to say, well done. I'm so happy. All of you are very engaging. I'm so happy. Come on. Thank you very much. Rất cảm ơn các bạn. Các bạn tương tác rất là tốt. Cảm ơn bạn. So means to say I'm forcing myself to save 200 US dollar every month because I buy this 100,000 US dollar house. Điều đó có nghĩa rằng là mỗi tháng tôi ép bản thân mình bắt buộc phải tiết kiệm 200 đô bởi vì tôi đang mua cái căn nhà 100.000 đô này. But I'm losing 100 US dollar every month only. Thì tức là tôi chỉ bị mất 100 đô mỗi tháng thôi. So every month if I lose 100 US dollar after 8 years or 10 years, how much is my return? Thế thì nếu như mỗi tháng mà tôi chịu mất 100 đô như vậy, sau 8 năm hay sau 10 năm thì cái lợi nhuận của tôi là như thế nào? Now let me ask you this question now. Và bây giờ tôi hỏi bạn thế này. If you buy this property today and after 8 years, how much would you think this 100,000 will become? Nếu như bạn mua căn nhà này ngày hôm nay và bạn giữ ở đó sau 8 năm thì bạn đoán xem là giá nhà của cái căn nhà 100.000 đô này sẽ là bao nhiêu ạ? Sau 8 năm. Yes, take a guess. Đoán thử xem ạ. Take a guess. Bạn đoán thử xem ạ. Wow. Some of you say
200,000 US dollar, 300,000 US dollar. It all depends, because as I say, property have 5 dimensions. But we need to understand that property in good areas, 5 to 8 years, it will double. Và một số bạn thì nói là 200.000, một số bạn là 300.000. Thì nó cũng còn tùy, như tôi nói là bất động sản có 5 chiều. Nhưng mà ở đây, một căn bất động sản thông thường từ 5 tới 8 năm thì giá của nó thường sẽ tăng gấp đôi. So understanding this, then we need to understand this negative 300 now. Rồi khi mình hiểu như vậy rồi thì chúng ta cần phải hiểu cái con số âm 300 ở đây. This 300 is split into 2. Âm 300 này được chia làm 2. One is what we call the principal. One is called the interest. Một bên chúng ta gọi là tiền lãi. One is what we call the principal. Và còn lại chúng ta gọi là gốc. So the interest is 100 US dollar, yes? Vậy thì cái tiền lãi là 100 đô đúng không nào? Multiply 12 months. Nhân với 12 tháng. Multiply nhân với 10 years. 10 năm. How much would that be? Sẽ là bằng bao nhiêu ạ? So 1,200 is 12 months. 1.200 đô tức là 12 tháng. 10 years is 12,000 US dollar. Nhân với 10 năm sẽ là 12.000 đô. Now let me ask you this question now. Giờ tôi hỏi bạn như thế này. After 10 years, 100,000 will go up to 200,000, yes? Sau 10 năm thì cái căn bất động sản 100.000 đô sẽ tăng lên thành 200.000 đúng không ạ? And you are negative 12,000, yes? Và đây là mình đang âm 12.000 đúng không? 200,000 minus of 100,000, you make additional 100,000, yes? Và bạn lấy 200.000 này bạn trừ đi 100.000 thì bạn còn là 100.000 đúng không nào? 100,000 minus of 12,000, you make 88,000, yes? 100.000 này bạn trừ đi 12.000 là bạn kiếm được 88.000 đúng không ạ? Let me ask you this question. Thế thì tôi hỏi bạn thế này. What if I teach you how to buy this property without using a single cent and you can make 88,000? How many of you would like to learn that? Say wow. Nếu như mà tôi chỉ cho bạn cái cách thức mà bạn có thể mua được cái bất động sản này mà không dùng tiền mặt và bạn kiếm được 88.000 đô như vậy thì ai muốn học phải biết wow nào? How many of you can see your future a little bit brighter? Bao nhiêu bạn ở đây có thể thấy được tương lai của mình hơi tươi sáng hơn một tí ạ? Not enough. Chưa đủ. Today you have learned fundamental. Let me teach you how to be really wealthy. Do you want to know that? Hôm nay là bạn đã học cái nền tảng rồi. Bây giờ tôi chỉ cho bạn làm thế nào để trở nên thực sự giàu có. Bạn muốn biết không ạ? Now let me paint you the whole picture now that you can see your future. Để tôi vẽ ra cho bạn thấy bức tranh toàn cảnh để bạn thấy được tương lai của mình nhé. This is you and me. Đây là tôi và bạn. One hand, you create energy, you work, and you make money. Một tay thì bạn sử dụng năng lượng, bạn làm việc và bạn kiếm tiền. Another hand that you have the resources of time and you need to understand how to use the time to work to your favor. Tay còn lại thì bạn có nguồn lực là thời gian và bạn biết cách, bạn cần phải học cách sử dụng thời gian theo cái ý của mình. Understanding this, remember that we say anyone want to create wealth, you need to understand there's only two ways. One is what we call the active income and then another one is called the passive income. That's what Robert Kiyosaki teaches us. Và nếu như bạn muốn trở nên giàu có thì bạn phải hiểu rằng là ai cũng có hai cách kiếm tiền như thế này. Một bên là chủ động và một bên là thụ động. Đây chính là điều mà Robert Kiyosaki đã dạy cho chúng ta. And we understand that we are using our time and our energy to actually make money. Và chúng ta hiểu ở đây là chúng ta đang sử dụng thời gian và năng lượng của mình để kiếm tiền. We can make one money, two money, three money, four money, five money, six money. Chúng ta có thể kiếm được 1 tiền, 2 tiền, 3 tiền, 4 tiền, 5 tiền, 6 tiền. 6 tiền. 6 money. 6 tiền. This is our cost.
Và phần ở trên này là chi tiêu của chúng ta. This is the extra money. Và đây là phần tiền mình thừa. Now, if you make additional extra money, what you can do is we put in passive. Và khi mà mình có tiền thừa như vậy, điều mình có thể làm là bỏ vào bên thụ động. And this passive, we will know property we can leverage. We can leverage bất động sản. Và ở bên phía thụ động này chúng ta đã biết là mình có thể sử dụng đòn bẩy để có bất động sản. And this bất động sản can be leveraged because the bank give you a loan. The bank don't give stocks, gold, Bitcoin, currency, loan, but bất động sản you can have it. Và bất động sản này bạn có thể sử dụng đòn bẩy là bởi vì ngân hàng sẽ cho bạn các khoản vay. Bạn không thể nào vay để mình đi mua chứng khoán, đi mua vàng hay đi mua Bitcoin được. Nhưng bất động sản thì bạn có thể áp dụng đòn bẩy này. And our goal today is to find a 100,000 worth property. Và mục tiêu của chúng ta ở đây đó là tìm cái bất động sản có giá trị là 100.000 đô. And this 100,000 property, và cái bất động sản 100.000 đô này we are paying $800 remember? Thì chúng ta sẽ phải trả cái tiền trả góp là 800 đô mỗi tháng, nhớ không ạ? And we are getting a $500 rental, remember? Và chúng ta có được cái tiền cho thuê nhà là 500 đô mỗi tháng, nhớ không ạ? And every month we are negative $300, remember? Và mỗi tháng là chúng ta âm 300 đô, nhớ không ạ? So means to say, teacher, you are telling me that every $300 I have, thì thầy ơi, có phải ý của thầy là với mỗi 300 đô mà em có, I can buy a bất động sản, thì em có thể mua một bất động sản. So means to say, if I want to buy 3 bất động sản, điều đó có nghĩa là nếu như em muốn mua 3 bất động sản that is worth $100,000, có giá trị là 100.000 đô mỗi căn, I need to have $300, correct? thì em cần phải có dư 3 lần 300 đô này, đúng không ạ? Means to say, if I have $300, I can buy 100,000 house, correct? Điều đó có nghĩa là nếu như mà mình có dư 3 lần cái 300 đô thì mình có thể sở hữu được 3 bất động sản trị giá mỗi cái 100.000 đô, đúng không ạ? So means to say, if I have this $300, remember that we say that our principal we are paying how much? $200. Our interest thì bạn có nhớ principal interest is how much? $100, yes? Thì bạn có nhớ rằng là trong cái âm 300 đô này thì cái tiền trả lãi của mình là bao nhiêu ạ? Là 100 đô, đúng không nào? Principal is $200, remember? Và cái tiền để trả tiền gốc là 200 đô. So it's split into 2. Tức là nó được chia làm 2. So this we don't need to calculate. Và phần gốc bên này thì mình không cần tính. Because the principal we will get back. Bởi vì tiền gốc thì mình sẽ nhận lại được. It's a forced saving, remember? Bởi vì đây là khoản tiết kiệm bắt buộc, bạn nhớ không ạ? So means to say every month we are losing $100. Điều đó có nghĩa là mỗi tháng mình chỉ mất 100 đô. We have 3 properties. Và mình có 3 bất động sản. You multiply 3. Thì mình nhân 3. That is what we call minus $300 per month. Thì có nghĩa rằng là chúng ta sẽ mất 300 đô mỗi tháng. Multiply 12 months. Nhân với 12 tháng. $3,600, correct? Thì là 3.600 đô, đúng không nào? Multiply 10 years. Nhân với 10 năm. $36,000 negative, correct? Sẽ là âm 36.000, đúng không nào? Now, this $200 we don't need to calculate because that is our forced saving. Do you understand? Thì cái phần 200 đô này chúng ta không cần tính bởi vì đây là tiết kiệm bắt buộc của chúng ta, bạn hiểu chưa ạ? So, if that is the case, we have a debt of $300,000, correct? Thì nếu như vậy ở đây chúng ta đang có khoản nợ là 300.000, đúng không nào? After 10 years,
Sau 10 năm how much would this 300 become? thì 300.000 này sẽ thành bao nhiêu ạ? 600,000 possible? Và 600.000. If possible, type 600. Nếu như bạn đồng ý thì hãy gõ là 600.000. If possible, Nếu như mà được á, thì gõ vào 600.000. let me frame again. If possible. Thì nếu như tôi nói lại ha, là nếu được ha. If Nếu có possible, then we can make an additional 300,000 US dollar. Yes? Nếu có thể như vậy thì chúng ta đã kiếm thêm được khoản lợi nhuận là 300.000 đô, đúng không nào? $300,000 minus off the loss of $36,000, we still make 64,000 US dollar. Trời ơi! Và với 300.000 này mình trừ đi cái số tiền mình mất là 36.000 thì mình vẫn còn lời là 264.000 đô la. Trời ơi! Let me ask you this question now. Tôi hỏi bạn như thế này. How many 300 US dollar per month you have? Bạn có bao nhiêu lần 300 đô mỗi tháng? You can use this 300 US dollar per month to buy stocks and share. Bạn có thể sử dụng cái 300 đô mỗi tháng này để mua cổ phiếu và chứng khoán, which every day you will be looking at your computer or your handphone and you do not have heart to work. thì mỗi ngày bạn sẽ phải ngồi nhìn vào màn hình, nhìn vào đồ thị và không có còn tâm trí để làm việc nữa. Or you can also buy Bitcoin, go up to 50,000 US dollars, suddenly come down to 30,000 US dollars, suddenly go up to 40,000 US dollars, suddenly go down to 30,000 US dollars. Your heart pok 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 pok. Hoặc là bạn cũng có thể dùng 300 đô mỗi tháng này để mua Bitcoin đang giá tự nhiên tăng lên thành 50.000 rồi rớt xuống còn 30.000, sau đó tăng lên 40.000 rồi rớt xuống 30.000, tim mình đập bốc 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 bốc. Or you can buy currency, which is the government right now printing so much. The US within these 2 years, last year 2020 and 2021 is printing 12 trillion. Last year 6 trillion. This year another 6 trillion US dollar. OMG. Trời ơi. Thế thì hoặc là bạn có thể sử dụng 300 đô mỗi tháng này để bạn mua ngoại hối. Mà khi mà các chính phủ hiện nay đang in tiền rất là nhiều, bạn biết là Mỹ từ năm ngoái tới năm nay, năm 2020 đến 2021 đã in ra là 12.000 tỷ. Năm ngoái là 6.000 tỷ, năm nay là 6.000 tỷ. Trời ơi. So let me ask you this question again. Thế thì tôi hỏi bạn câu này một lần nữa. Having this 300 US dollar every month extra, có dư 300 đô như vậy mỗi tháng, would you now consider to buy Patungsan? bây giờ bạn có xem xét để mua bất động sản không ạ? Would you now consider that you want to learn what is Patungsan? Bây giờ bạn có xem xét là mình muốn tìm hiểu bất động sản thật sự là gì Would you không ạ? want to try your knowledge, increase your knowledge in Patungsan? Bạn có muốn tăng cái kiến thức của mình, tri thức của mình về bất động sản lên không ạ? How many of you until so far you learned something very valuable and you love it? Type love, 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 love. And you give Là bao love. nhiêu bạn tới thời điểm này và bạn thấy mình đã học được những kiến thức có giá trị và bạn rất là thích nó thì bạn hãy gọi love, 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 thích, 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 thích vào cho tôi ạ. How many of you feel that Patungsan can let you see future, your future? Type future. Và bao nhiêu bạn ở đây thấy được rằng bất động sản có thể cho bạn thấy được tương lai của mình, hãy gọi chữ tương lai hoặc là future. Let me tell you this. Thế tôi nói thế này. The beautiful about Patungsan is leverage. Điều tuyệt vời về bất động sản đó chính là đòn bẩy. Let me tell you what is leverage. Để tôi nói bạn biết đòn bẩy là gì. Having understanding this, Khi mà bạn hiểu phần này rồi, let me sum up everything to let you understand now. để tôi tổng kết lại tất cả mọi thứ để bạn hiểu phần này. To build wealth, Để xây dựng được sự giàu có, you have energy to make money, bạn có năng lượng để kiếm tiền, and you have time to grow money. và bạn có thời gian để tăng trưởng tiền bạc. Let me say again. Để tôi nói lại ha. You have energy to make money, Bạn có năng lượng để mình kiếm tiền, you have time to make money. và bạn có thời gian để mình kiếm tiền. And that
can be translated into our active, và cái đó có thể diễn giải ra thành bên chủ động, that can be translated into passive. và diễn giải ra thành bên thụ động. Now, our time is for it to grow. Thế thì thời gian của chúng ta là để cho nó tăng trưởng. And our money, we need to come up with energy. Và tiền là cái phần mà chúng ta phải bỏ năng lượng ra. Now, when we talk about this, then we need to understand the formula of understanding what is property. Thế thì ở đây chúng ta cần phải hiểu cái công thức của bất động sản là gì. Now you need to ask, teacher, where do I get this type of property? Và giờ thì bạn đến với cái câu hỏi là thầy ơi, mình kiếm đâu ra bất động sản như vậy? How to know that this is in good location? Làm sao mà biết được bất động sản này ở địa điểm tốt? How to know that this is the best price and the potential of the property? Làm sao để biết được đây là cái giá đúng và đây là cái tiềm năng của bất động sản? We need to understand hand in hand with the market. Chúng ta cần phải hiểu là mình đi chung với thị trường. After understanding the property and the market, you select one. Sau khi mà bạn đã hiểu được bất động sản viết tắt là P và thị trường viết tắt là M rồi thì bạn chọn ra một. Understanding that, then you would then take a loan from the ngân hàng. Sau khi hiểu được phần đó rồi thì bạn sẽ đi vay từ ngân hàng viết tắt là L. Once you take the loan from the ngân hàng, you down there need to pay off the interest. Và khi mà bạn đã vay từ ngân hàng rồi thì bây giờ bạn sẽ phải trả góp, đó viết tắt là chữ Y. That is the risk. Thì đây chính là cái phần rủi ro. That's what we learned just now. Và đó là cái chúng ta vừa mới học. That is where we learned here. Đó là cái chúng ta đã học ở trang này. That's the risk. Đó chính là phần rủi ro. This is the fourth dimension. Và đây chính là cái chiều thứ tư. So, you have not learned the first, the second and the third dimension. Khi bạn chưa học về cái chiều thứ nhất, thứ hai và thứ ba, You only understand the risk dimension. bạn mới chỉ hiểu được cái chiều thứ tư, đó là rủi ro. And to counter and to help this risk, we need to understand the yield. Và để có thể bù trừ cũng như là mình tính toán, mình hiểu được cái phần rủi ro này thì bạn cần phải hiểu được cái phần lợi nhuận viết tắt là Y. How to increase the rental by doing short stay, homestay, Airbnb, renovation, all that things. Làm thế nào để mình có thể tăng được cái tiền cho thuê nhà bằng cách là mình cải tạo cho ở ngắn hạn, cho thuê Airbnb, tất cả những thứ như vậy. How to make sure tenants staying in there forever. Làm thế nào để đảm bảo được là người thuê nhà sẽ ở đó mãi mãi. That is the reason why all of us are here to learn this. Và đó là lý do tại sao tất cả chúng ta có mặt ở đây để học phần này. There are 5 dimensions. Chúng ta có 5 chiều. In 5 dimension, there's 161 leverage point, the dimension content. Và trong 5 chiều này thì có tổng cộng là 161 công cụ đòn bẩy mà chứa ở trong đó. How many of you would like to learn this? Và bao nhiêu bạn ở đây muốn học cái này ạ? If you like to learn this, say me, me, me. Nếu như bạn muốn học hãy gõ vào là me, me, me. I have only less than 2 hours. Tôi chỉ có dưới 2 tiếng đồng hồ ở đây. I can't be teaching you everything. Tôi không thể dạy cho bạn mọi thứ được. I wish I have the time to teach you everything. Tôi ước là mình có đủ thời gian để dạy cho bạn tất cả. Today, I will get all the key points in 161 to share with you all. Are you happy? Và hôm nay tôi sẽ lấy những cái điểm cốt lõi nhất trong tất cả 161 cái điểm đòn bẩy này để chia sẻ hết với bạn. Bạn đồng ý không ạ? Bạn vui không ạ? Xin cảm ơn. Xin cảm ơn. I'll try my level best.
Tôi sẽ cố gắng hết sức mình. Now, let me share with you to sum up the beautiful part about building wealth. Rồi để tôi tóm tắt lại cho bạn cái phần đẹp nhất ở trong việc xây dựng sự giàu có. Listen carefully what I have to say now. Bạn nghe kỹ cái điều mà tôi chia sẻ ở đây nhé. You work and you have 1 star. Bạn đi làm và bạn có 1 sao. And this 1 star, let's say is, you make, this 1 star, let's say you make $2. Và 1 sao ở đây giả sử bạn kiếm được $2 đi. Right? Được chưa? With this $2, you Với can $2 buy này a property. thì bạn có thể mua được bất động sản. And this property is worth $10. Và bất động sản này có giá trị là $10. Because the bank borrow you $8. Bởi vì ngân hàng cho bạn vay là $8. So, right now, do you understand this equation? If you understand, say yes. Thì bạn hiểu cái công thức ở đây chưa? Nếu bạn đã hiểu rồi thì hãy gõ là yes. So it means to say I have $2, the bank will give me $8 if I qualify. Thì ở đây có nghĩa là nếu như tôi có $2, ngân hàng sẽ cho tôi vay $8 nếu như tôi đủ tiêu chuẩn. The bank will give me the ownership of the property $10, but this property belongs to the bank. Và ngân hàng sẽ cho tôi có cái quyền sở hữu với cái bất động sản này, cái quyền sử dụng bất động sản $10 này, nhưng bất động sản này là thuộc về ngân hàng. So you have an option. Và bạn có cái lựa chọn. You can buy stocks, shares, currency, Bitcoin, all that using your $2 without leverage. Bạn có thể mua chứng khoán, cổ phiếu hay là ngoại hối hay là Bitcoin với $2 này và không có đòn bẩy. The keyword is without leverage. Từ khóa ở đây là không có đòn bẩy. If this $2 double, it will become $4, yes? Nếu như $2 này nhân đôi thì nó sẽ thành $4 đúng không ạ? P là viết tắt của bất động sản. If this $10 double, it become $20, yes? Và nếu như mà $10 này mà nhân đôi thì nó trở thành là $20 đúng không ạ? Y là viết tắt của lãi suất. If you grow it again, this $4 double, it become $8, yes? Và nếu như bạn nhân đôi một lần nữa thì $4 thành $8 đúng không ạ? And if you grow this $20, it will become $40, yes? Và nếu như bạn nhân đôi lần nữa thì $20 này thành $40 đúng không ạ? Let me ask you this question. Thì tôi hỏi bạn thế này. Would you be interested in doubling your money in the position of A or doubling the money in the position of B? Thế thì bạn muốn tiền của mình tăng trưởng gấp đôi ở cái vị thế A hay là vị thế B ạ? A double better or B double better? A nhân đôi lên dần dần thì tốt hơn hay B nhân đôi dần dần là tốt hơn ạ? Of course it's B. Tất nhiên là B rồi. But the problem Nhưng mà vấn đề is the $8. là cái $8 ở đây. Because the $8 is risk. Bởi vì cái $8 này là phần rủi ro. And this risk Và is cái rủi ro này là $300 per month. âm $300 mỗi tháng. Do you have that? Bạn có số tiền đó không? 500 is from the tenant. $500 là từ người thuê nhà. $300 is from you. $300 phải là từ bạn. $200 is the principal sum. $200 sẽ là cái tiền gốc. $100 is the loss. Và $100 đó chính là cái tiền mình mất. That is the cost of you having the property. Đó chính là cái chi phí thực sự để bạn sở hữu bất động sản này. So in short, now it will be segmented into 3 categories. Thế thì tóm gọn lại ở đây chúng ta sẽ chia ra thành 3 danh mục. I make money, Tôi kiếm tiền, I can double it up, tôi có thể nhân đôi lên. or I can be like Donald Trump.
Hoặc là tôi có thể làm theo Donald Trump, ask for $8 đi hỏi vay 8 đô and I own $10. và tôi sở hữu 10 đô. The rights of the $10, anything goes up belongs to me, Và anything goes down belong to me. cái ở đây đó là tôi có cái quyền sử dụng 10 đô này. Tiền mà nhân đôi lên là thuộc về tôi, mà tiền mà giảm xuống cũng thuộc về tôi. This go up, you have the rights to sell it. Cái này mà tăng lên thì bạn có quyền để bán. This goes up, you have the rights to refinance it. Cái này mà tăng lên thì bạn có quyền để tái cấp vốn nó. But the problem is here. Cái vấn đề vẫn ở đây. If I teach you how to make this disappear, Nếu như tôi có thể chỉ cho bạn cách làm cái này biến mất. I say again, if I teach you how to make this disappear, Tôi nói lại ha, nếu tôi chỉ cho bạn cách làm cái này biến mất, using this formula, sử dụng công thức này, now would you prefer A or prefer B? giờ thì bạn thích A hay bạn thích B? Property investment is very easy, Đầu tư bất động sản rất là dễ, but the key is not learning property investment. The key is actually learn property entrepreneurship. cái cốt lõi ở đây không phải là học đầu tư bất động sản mà là học kinh doanh bất động sản. Property investment, you can learn anyone in Vietnam. You can learn from them. There's no problem. Đầu tư bất động sản bạn có thể học từ bất kỳ ai ở Việt Nam, học ai cũng được, không sao cả. Property entrepreneurship is very high, higher than property investment. Kinh doanh bất động sản thì nó ở cái tầm cao hơn, cao cấp hơn nhiều so với đầu tư bất động sản. How to connect this investment with our business? Làm thế nào để kết nối các khoản đầu tư này với doanh nghiệp hay với việc kinh doanh của chúng ta? How to connect this with our current income as a job person, having a job person? Làm thế nào để kết nối các khoản đầu tư này với khoản thu nhập của chúng ta hàng tháng khi mình đi làm công ăn lương? Having a job can make this into a full time if you know how to. Và thậm chí là bạn có thể biến cái này thành công việc toàn thời gian của mình nếu như bạn biết cách làm. How many of you right now learn a lot of things and you are wow with the things that you learn? Say wow. Và bao nhiêu bạn ở đây đã học được rất nhiều thứ và bạn thấy rất là wow với những gì mình đã học? Hãy gõ wow vào đi ạ. Are you happy? Bạn vui chứ ạ? This is very little thing that you learned just now. Nãy giờ mình mới học được ít thôi, chưa nhiều đâu. Now, the slide that I'm going to show you have a lot of things. Và các slide thuyết trình mà tôi sẽ chia sẻ với bạn ở đây có rất là nhiều thứ. I teach in many countries like Vietnam, Thailand, Indonesia. I also teach people in Australia, UK, Japan, many other countries. Và tôi giảng dạy cho mọi người ở rất là nhiều nơi trên thế giới, ở Việt Nam, ở Thái Lan, Indonesia, những người ở Úc, ở Anh, ở Nhật Bản. Normally, the slide I'm going to show you, I need 3 to 4 hours to teach. Thông thường những cái slide mà tôi sẽ chia sẻ với bạn ở đây tôi mất 3-4 giờ đồng hồ để có thể giảng dạy. Unfortunately, I've been given only less than 2 hours. Không may là tôi chỉ được cho dưới 2 tiếng đồng hồ. Because you have many other wonderful speakers going to speak and you are learning from many speakers. I'm very sure that you all are enjoying all the speakers as well. Bởi vì bạn sẽ còn rất là nhiều những người diễn giả tuyệt vời khác chia sẻ với bạn và tôi tin là bạn sẽ học được rất là nhiều điều từ những người diễn giả này. So, I'll be speaking to you and I do not want to throw things at you. Thì tôi sẽ chia sẻ với bạn ở đây nhưng mà tôi không muốn là quăng cả đống kiến thức vào bạn. So you write the comment, I watch that comment and I will speak accordingly to your comments. The things that you don't understand or the things that you ask. Thế thì khi tôi chia sẻ với bạn, các bạn bình luận ở đây, tôi đọc bình luận của các bạn và tôi phản hồi theo những gì bạn bình luận, những điều mà bạn đã hiểu và chưa hiểu. So some of the content on my slide I will skip in order for me to finish the talk. Thế thì một số những cái slide mà tôi sẽ chia sẻ tôi sẽ bỏ qua để tôi có đủ thời gian kết thúc được cái buổi chia sẻ của mình.
Please forgive me if I skip some of the slide. Is it okay? If okay, type okay. Vậy nên bạn hãy thông cảm cho tôi nếu như mà tôi bỏ qua một số những cái slide trên đây ha. Và nếu như được không bạn được hãy gõ ok. Alright, comment. Vâng, xin cảm ơn. Let's go to the slide. Mở slide lên nha. Now, quickly, I shall share you with the slide. Thì ở đây tôi sẽ chia sẻ với bạn cùng slide. Why are we here today? Tại sao chúng ta có mặt ở đây ngày hôm nay? Why do we even bother to take debts? Tại sao chúng ta lại đi mang nợ để làm gì? Why do we want to stress ourselves for 20 years, 30 years? Tại sao chúng ta lại muốn chịu áp lực trong cả 20 năm, 30 năm? It's because of our future. Đó là vì tương lai của chúng ta. You make money with your energy and time. Bạn kiếm tiền bằng thời gian và năng lượng. You are only using one side of the engine. Và bạn chỉ mới dùng một bên của phương tiện của bạn thôi. We need to use two sides of the engine. That is also the passive engine. Chúng ta phải sử dụng cả hai phần trong cỗ máy của mình, tức là phải sử dụng cả cái phần thụ động nữa. So that we can use the twin turbo. Để chúng ta có thể vận hành được toàn bộ hết công suất. So understanding that context, Ta hiểu được như vậy rồi, only then we can do it for our family, our loved one, the people that we love, our family, father, mother, our children, our spouse. thì như vậy chúng ta mới có thể chăm sóc tốt được cho những người mà mình yêu thương, cho ông bà, cho cha mẹ, cho con cái, cho những người xung quanh mình. What is the purpose of coming to this world to work forever until we go to the grave? What is the purpose of us coming to this world if we just work until we die? Cái mục tiêu của chúng ta đến thế giới này làm gì mà cứ phải đi làm cho đến ngày mà chúng ta xuống mồ? Mục tiêu của chúng ta sống để làm gì cho đến ngày mình chết? Property is our why. Bất động sản chính là cái tại sao đó. It can guarantee our future. Nó có thể đảm bảo được tương lai cho chúng ta. I'll share with you this. Để tôi chia sẻ với bạn thế này. See, the whole idea it's about us making the income minus all our expenses, correct? Thì ở đây tóm lại là chúng ta tạo được thu nhập và chúng ta trừ đi chi tiêu của mình, đúng không nào? With that, we need to understand we balance off. Hopefully we can have additional income. Và chúng ta hy vọng rằng là chúng ta sẽ có được một cái khoản tiền dư. This is our active side. Đây chính là bên cái phía chủ động của mình. Let's go to our passive side. Giờ mình đi qua bên phía thụ động. This is our passive side. How do we create assets? That is what we call investment classes. Và đây là cái phần thụ động của chúng ta. Làm thế nào chúng ta có thêm được tài sản? If we have extra money, we can have option to buy stocks and shares, we can buy currency, or we buy property. Bất động sản. Nếu như mà chúng ta có dư tiền thì chúng ta có thể chọn là chúng ta mua các tài sản như là cổ phiếu, chứng khoán hay là ngoại hối, hoặc là mua bất động sản. So in this case, we also need to understand what is our liability, like our car, our children education, and all that is our liability. Và trong trường hợp này chúng ta cũng cần phải hiểu cái nợ, cái tiêu sản của mình là gì, ví dụ như là xe hay là việc học hành của con cái, vân vân. So when we make money, we will buy bất động sản. Khi mà chúng ta kiếm được tiền thì chúng ta sẽ mua bất động sản. Teacher, which one to buy first? House first, shop first, factory first, or land first? Thầy, em nên mua cái gì trước ạ? Mua nhà, mua cửa hàng hay là mua nhà xưởng hay mua đất nền trước ạ? If buying a house, should I buy the landed one or the high rise? Em mua nhà thì em nên mua nhà phố hay em nên mua căn hộ cao tầng như thầy? If I buy a house, should I buy in the city area, have more opportunity, or the second, third tier of the city better? Còn nếu như mà em mua nhà phố thì em nên mua ở trung tâm thành phố hay là em nên mua ở vùng ven? Unfortunately, I need more time to tell you that. Hôm nay là tôi cần nhiều thời gian hơn để trả lời câu hỏi này. But it's okay. Nhưng không sao. I want you to get the whole idea first. Tôi muốn bạn có cái bức tranh toàn cảnh trước. Having the extra money that you have, remember the extra 300 US dollar, remember? Thì khi mà mỗi tháng mà bạn có tiền dư, hồi nãy mình nói là dư 300 đô mỗi You tháng. can buy as many houses as you can.
Thì với số tiền dư đó bạn có thể mua bao nhiêu căn nhà theo khả năng của mình thì mua. Provided in this case scenario you have four $300. Trong cái ví dụ ở trên màn hình thì chúng ta nếu như mà có dư 4 lần 300 đô thì có thể mua được 4 căn nhà. Now, remember this, when you buy a property, it's not like going to the wet market to buy vegetable every day. Thì bạn hãy nhớ là khi mà bạn mua bất động sản thì không có giống như là bạn ra chợ mua rau đâu ha. You buy property enough and you go on hibernation. You hibernate, you stop for a while. Thì khi mà bạn đã mua đủ số lượng bất động sản rồi thì bạn sẽ bước vào thời kỳ ngủ đông, tức là bạn sẽ ngưng lại, bạn không làm gì hết trong một khoảng thời gian. So the key is finding many $300 as you can. After you finish buying, you stop. Thì cái cốt lõi ở đây đó chính là kiếm càng nhiều cái khoản 300 đô càng tốt. Và sau khi mà bạn đã mua đủ bất động sản rồi thì bạn ngừng lại. And you wait for the inflation to work in your favor. Và bạn chờ lạm phát để làm lợi cho bạn. And your current staying house and your car is all your liability. Thì cái căn nhà mà bạn đang ở cũng như là cái chiếc xe mà bạn yêu thích mơ ước thì tất cả những cái này là tiêu sản của bạn. Given the right location, the right property, after 5 years, do you think it will go up? If you think that it will go up, type up, UP, up. Và nếu như mà bạn mua đúng bất động sản, bạn mua đúng địa điểm thì bạn có nghĩ là sau 5 năm giá bất động sản có tăng lên không ạ? Nếu như nó có tăng thì bạn hãy gọi là up nào. After 10 years, do you think it will go up? Và sau 10 năm bạn có nghĩ là nó sẽ tăng lên không ạ? Congratulations. Xin chúc mừng bạn. Because after 10 years, for your information, your rental would also go up, correct? Và ở đây để bạn biết thôi, sau 10 năm như vậy thì tiền cho thuê nhà của bạn cũng sẽ tăng lên đúng không nào? Do you remember the rent $500? Do you still remember that? Và bạn có nhớ về cái khoản tiền cho thuê nhà của mình là 500 đô mỗi tháng lúc nãy không ạ? Bạn còn nhớ không? You are paying installment 800, but you are getting rental 500, yes? Thì bạn phải trả góp mỗi tháng là 800 đô và tiền thuê nhà của mình là 500 đô đúng không nào? After 5 to 10 years, do you think that your rental can go up to $800 or $1,000? Và sau 10 năm thì bạn có nghĩ rằng là tiền thuê nhà của mình có thể tăng lên tới 800 đô hay thậm chí 1.000 đô không ạ? If you believe, then type happy. Nếu như mà bạn tin là như vậy thì hãy gõ vào chữ happy. If you think it's possible, type happy. Nếu như bạn nghĩ chuyện đó có thể xảy ra, hãy gõ vào là happy. Congratulations. Xin chúc mừng bạn. Who tell you that when you buy a property, you need to be stressed for 20 or 30 years? Who tell you that? Ai nói với bạn rằng là khi mà bạn mua một bất động sản thì bạn sẽ phải chịu áp lực 20 năm, 30 năm, mà ai nói như vậy? Let me share with you this. Để tôi chia sẻ với bạn như thế này. A person who buy property would know after 10 years or maximum 15 years, they do not need to pay for the property anymore because their rental will be more than their installment. Và một người đầu tư bất động sản sẽ biết được rằng là khi mà mình mua một cái bất động sản thì mình chỉ cần chịu trong vòng 10 năm hay tối đa là 15 năm thôi. Rồi sau đó thì cái tiền cho thuê nhà của mình sẽ có thể bù được cho cái khoản tiền trả góp mỗi tháng của mình. This is not even talking about Airbnb. This is talking about you being lazy. Ở đây là tôi còn chưa nói sử dụng Airbnb đó, đang nói về chuyện mình làm theo cách lười ấy. And you just keep it like that and slowly raise the rental. Thì bạn cứ giữ nó ở đó thôi, rồi dần dần tăng tiền thuê nhà lên. If you agree, type agree. Nếu bạn đồng ý hãy gọi là agree hoặc là đồng ý. Let's go back to the slide. Let me show you now. Rồi bây giờ mình quay về cái slide ha. You see, once you understand that property is not stress, for 30 years you will love property.
Ở đây khi mà bạn đã hiểu được rằng bất động sản không phải là chịu áp lực 30 năm thì bạn sẽ bắt đầu yêu bất động sản. Additional income that you will get, congratulations, because you get more rental than your installment. Congratulations, now you can afford your vacation, your children education, and every month this is additional cash flow to your property. Và khi mà bạn có nhiều thu nhập hơn như vậy thì xin chúc mừng bạn là bạn đã có tiền chi trả cho các kỳ nghỉ của mình, cho việc giáo dục của con cái của mình, và bạn có cái dòng tiền mỗi tháng cho mình. This is your future. This is your compass. This is your why. Và đây chính là tương lai, đây chính là la bàn, và đây chính là cái lý do tại sao của bạn. If you want to be free, financially free, you need to learn. That is the reason why you come inside here and learn from me. Nếu như mà bạn muốn được tự do, nếu như bạn muốn được tự do tài chính thì bạn sẽ cần phải học, và đó là lý do tại sao bạn có mặt ở đây và học cùng tôi. How many of you can see your life to be free? Type freedom. Freedom is our key. Bao nhiêu bạn ở đây có thể thấy được tự do ở trước mắt mình? Hãy gõ cho tôi chữ freedom, tự do. And you know what? Và bạn biết gì không ạ? Your freedom is $300 every month. Trời ơi! Tự do của bạn có thể mua được chỉ bằng $300 mỗi tháng. Trời ơi! If you believe that if your why is big enough, you will definitely find a way to find extra $300 every month. If you believe so, type 300. Và nếu như niềm tin của bạn đủ lớn, nếu như mà bạn thấy được cái tự do của mình thì bạn sẽ tìm ra được cách để có được $300 mỗi tháng. Nếu như bạn đồng ý như vậy, hãy gõ giúp tôi là $300. How many of you can see your future and you feel very, very happy now and you feel grateful? Type gratitude. Và bao nhiêu bạn ở đây thấy được tương lai của mình và bạn thấy rất là vui vẻ, hài lòng về điều đó, bạn thấy biết ơn về điều đó, hãy gọi giúp tôi chữ biết ơn hoặc là gratitude. Now, rồi, property business is about mindset. Kinh doanh bất động sản là về tư duy. There are many things you can do with property. Có rất là nhiều thứ bạn có thể làm với bất động sản. You can become a property agent, property management, Airbnb, auction, developer, all sort of things. Bạn có thể trở thành một nhà môi giới bất động sản, bạn có thể phát triển bất động sản, quản lý bất động sản, làm Airbnb, vân vân. Not only property investment is for you to just learn and do property investment, but you can also make property business into also your active income. Và đầu tư bất động sản không phải chỉ là bạn đầu tư vào trong bất động sản, mà bạn hoàn toàn có thể biến nó thành việc kinh doanh bất động sản và tạo ra thu nhập chủ động cho bạn. You see, many people, they don't understand the property business, therefore they don't understand how to sell the property. Ta đã biết có nhiều người họ không có hiểu việc kinh doanh bất động sản là như thế nào, vậy nên họ không biết cách bán bất động sản. Learning property investment is very simple because you can Google on the internet. Học đầu tư bất động sản thì nó rất là dễ, bạn có thể Google ở trên internet. But learning from an experienced person like me and our group is very different. Nhưng mà học được từ một người có kinh nghiệm thực tế như tôi và đội nhóm của tôi thì nó rất là khác biệt. Because you can turn property into active money making machine. Bởi vì bạn có thể biến bất động sản thành một công cụ kiếm tiền chủ động cho bạn. Let me share with you the basic understanding of how property works. Để tôi chia sẻ với bạn cái phần cơ bản nền tảng về cách vận hành của bất động sản. Let's say you are a buyer. Giả sử như bạn là người mua. That's on the right hand side. Tức là ở bên tay phải. You want to buy a house and you see you are a buyer on the left hand side and the seller is on the right hand side. Thì ở đây nếu như bạn là, giả sử bạn là người mua là ở bên tay trái và bạn có cái người bán ở bên tay phải ở đây.
And you see that house is 100,000 US dollar, and after listening to Adrian Wee, you want to buy the 100,000 US dollar house. Thì người bán này có một cái căn nhà 100.000 đô, và sau khi mà bạn lắng nghe từ thầy Adrian Wee thì bạn muốn mua một cái căn nhà 100.000 đô. How it works? Thì nó sẽ vận hành thế nào? First, you need to prepare 3%. Đầu tiên là bạn cần phải chuẩn bị 3%. Then you need to give this 3% to the agent. Sau đó thì bạn sẽ đưa 3% này cho cái người môi giới. The agent then will ask you to prepare another 17%. Người môi giới sẽ yêu cầu bạn chuẩn bị thêm 17%. Now, having said that, you need to sign an agreement to buy the property for 100,000 US dollar. Và cùng lúc đó thì bạn sẽ ký một cái thỏa thuận mua bán là mua cái căn nhà 100.000 đô này. Now, the 100,000 US dollar is valued by the bank, and the bank say, yes, this property is worth 100,000 US dollar. Và 100.000 đô này sẽ được định giá bởi ngân hàng, và ngân hàng nói là đúng rồi, cái căn nhà này có giá trị là 100.000 đô. After the agreement of the buyer and the seller, then they need to look for a lawyer. Sau khi mà bên mua và bên bán thỏa thuận rồi thì họ cần phải tìm luật sư. So, the lawyer on your side, you need to also find a banker. Và ở bên phía của bạn, luật sư của bạn cũng phải tìm một cái ngân hàng. And the banker say, well, very good. You can get the loan. I can give you 80%, no problem, because Adrian, you are credit worthy. Và ngân hàng xem xét và sẽ nói rằng là ok, anh sẽ có thể được cho vay là 80%, tức là 80.000 đô, bởi vì Adrian, anh đã đủ tiêu chuẩn. How to get the loan from the bank, I teach in Vietnam. Thì làm thế nào để có thể vay được ở ngân hàng Việt Nam, tôi sẽ dạy cho bạn ở Việt Nam. I have 6,000 over students learning from me how to get the loan from Vietnam. Và tôi có hơn 6.000 học viên đã học từ tôi để có được các khoản vay ở ngân hàng Việt Nam. How many of you would want to learn that from me? How to make yourself very pretty in front of the bank. And once you get the loan, you can take off your makeup. Và bao nhiêu bạn muốn học điều này từ tôi à? Học cách làm thế nào để mình trang điểm cho nó xinh đẹp, đẹp trai lên, để đến trước ngân hàng vay được tiền rồi mình gỡ cái lớp trang điểm đó ra. The reason why I'm able to teach is because I understand more advanced banking system than Vietnam. Và lý do mà tôi có thể hướng dẫn cho bạn được là bởi vì tôi hiểu được các hệ thống ngân hàng cao cấp hơn ở Việt Nam. And many of my students buy property without even a single cent. Và rất nhiều học viên của tôi đã có thể mua được bất động sản mà không bỏ ra một xu tiền mặt. Some even get extra money from buying property. Một số thậm chí là còn nhận được tiền lời từ việc mua bất động sản. And today I want to teach you this. Và hôm nay tôi muốn dạy cho bạn điều đó. So once you understand that, the bank give you the green light, then you need to pay another 17,000 US dollar to the seller's lawyer. Thì khi mà ngân hàng đã bật đèn xanh cho bạn rồi thì bạn cần phải trả thêm là 17% tới cho luật sư của bên bán. So once you finish with that one, then the other person's bank who have the owing, then the bank need to settle off. Thế thì sau khi mà bạn đã trả cái tiền cọc rồi thì cái ngân hàng ở bên người bán họ sẽ thực hiện những cái công tác cần thiết để có thể giải quyết vụ việc. So the US 70,000 US dollar will be given to the seller, plus the deposit money that given to you. Và 70.000 đô này sẽ được đưa về cho người bán, cộng với 20% mà bạn đã đặt cọc lúc nãy cũng trả về cho người bán. So that's how the process work. Thì cái quy trình của nó được thực hiện như vậy. So then the seller will get the 70,000 US dollar. Rồi vậy thì người bán sẽ có được là 70.000 đô. And you need to pay $800 per month. Còn bạn thì sẽ phải trả là 800 đô trả góp mỗi tháng. Okay, I got this thing wrong because this is not 70, this is 100,000 US dollar. Rồi xin lỗi, ở đây là tôi sai, không phải là 70.000 đô mà là 100.000 đô. Yeah, team, I apologize. Team Adrian Wee, please make a note. Thank
Thank you very much. Và ở đây các bạn lưu ý ha, cái phần mà người bán nhận được sẽ là 100.000 đô. And the 3% commission will be given to the agent. Và một phần tiền hoa hồng sẽ được trả cho cái người môi giới. Understanding this, you can also be an agent. Và khi bạn hiểu được điều này rồi thì bạn cũng có thể là người môi giới. You can also be the renovation. Bạn cũng có thể là người cải tạo nâng cấp. You can also be the Airbnb. Bạn cũng có thể là người Airbnb. So you can turn all this knowledge into active income, learning from me. Và bạn có thể biến tất cả những cái kiến thức mà bạn học từ tôi ở đây thành thu nhập chủ động. And then building your active income, you can then work on your passive income. Và rồi khi mình xây dựng lên cái thu nhập chủ động như vậy thì mình dần tạo ra được thu nhập thụ động cho mình. Let me teach you how to buy without money. Rồi bây giờ tôi chỉ cho bạn cách để mua mà không cần tiền mặt. Now, understanding this, Thì bạn hãy hiểu thế này. I shall skip this. Tôi bỏ phần này đi ha. I want to tell you the potential in Vietnam. Tôi muốn nói với bạn về tiềm năng ở Việt Nam. You look at the left-hand side, Vietnam population have 92 million. Bạn nhìn ở bên phía bên tay trái thì dân số ở Việt Nam là 92 triệu. As of today. Cho tới ngày nay á. 0 is 0 years old, the top is 100 years old. Và ở dưới đáy là tuổi là 0 và ở trên cùng đó là tuổi là 100. On the left is blue, that is the male. On the right, that is red, that is female. Ở bên tay trái màu xanh đó là dân số nam, còn ở bên tay phải màu đỏ là dân số nữ. If you look at the center, 65% of the total population in Vietnam is below 30 years old. Trời ơi! Và nếu như bạn nhìn ở giữa, bạn sẽ thấy cái dòng là 65% dân số ở Việt Nam là dưới 30 tuổi. Trời ơi! What does it mean? Nó có nghĩa là sao ạ? If total Vietnam people is 100 people, 65 people is below 30 years old in Vietnam. Tức là nếu như mà Việt Nam có tổng cộng là 100 người thì 65 người trong đó có độ tuổi là dưới 30. Do you think that this is the future of property? Và bạn có nghĩ rằng đây là tương lai của bất động sản không ạ? Because only the young people need to buy the properties. Bởi vì chỉ có người trẻ mới cần mua bất động sản. That is the reason why you see Vietnam property double in every 4, 5, 6 years. Đó là lý do tại sao bạn thấy giá bất động sản ở Việt Nam tăng gấp đôi cứ mỗi 4 năm, 6 năm. So if you are still wondering why the property in Vietnam is so expensive and so many people want to buy, is because Vietnamese, you are a very young population. Thế thì nếu như mà bạn vẫn thắc mắc là tại sao giá bất động sản ở Việt Nam cứ liên tục tăng cao và rất nhiều người muốn mua nhà, thì đó là tại vì Việt Nam ơi, dân số mình rất trẻ. Look at the right hand side top, that is the Singapore. Và khi bạn nhìn ở bên phía tay phải trên cùng thì đó là Singapore. Singapore population is very little now. The younger generation are very, very small now. Và dân số ở Singapore bây giờ nó ngày càng ít đi. Bạn thấy là dân số trẻ con á càng ngày càng ít. That is the reason why all the people in Asia is looking to Vietnam, because Vietnam, you are a very, very potential country in terms of bất động sản. Và đó là lý do tại sao mà tất cả các quốc gia ở châu Á giờ nhìn vào Việt Nam, bởi vì Việt Nam là một quốc gia có tiềm năng rất lớn về bất động sản. So understanding this, let me share with you. Đã hiểu được như vậy rồi thì để tôi chia sẻ với bạn. If you do not go in property within this 1-2 years time, you will be losing out, because another 5 to 10 years, many of the Vietnam properties are unaffordable for the young people anymore. Nếu như mà bạn không vào bất động sản trong 1-2 năm này thì bạn sẽ bỏ lỡ mất, bởi vì 5-10 năm tới thì rất nhiều dân số ở Việt Nam không còn chi trả cho bất động sản được nữa. So having said that,
why young population is important? Thế thì hiểu như vậy thì tại sao dân số trẻ lại quan trọng? Young population is important is because of the inflation, because young generation have higher inflation rate. Và cái lý do nó quan trọng là bởi vì có lạm phát, dân số trẻ thì sẽ có lạm phát cao hơn. Now, this I shall skip because the reason why is because I need to share with you more on how to get below market value rather than teaching you this, because this one I will teach you in the class more in depth. Rồi cái slide này thì tôi sẽ bỏ qua bởi vì tôi muốn chia sẻ cho bạn cái cách để bạn có thể mua nhà không cần tiền mặt hơn. Những cái thông tin này thì tôi sẽ dạy ở trong lớp học. Let me show you how to buy below market value now. Rồi bây giờ để tôi chỉ cho bạn làm thế nào để bạn có thể mua nhà dưới giá trị thị trường. This is 100 US dollar. Đây là 100 đô. It's a value that everyone, you and me believe in. Đây là cái giá trị mà tất cả mọi người, cả tôi và bạn đều tin. We will trade goods because of this belief in 100 US dollar. Và chúng ta trao đổi hàng hóa với nhau vì cùng cái niềm tin vào tờ 100 đô này. We also understand that 100 US dollar is not equals to 70 US dollar. Và chúng ta cũng hiểu rằng là 100 đô la thì nó không bằng với 70 đô la. It's a different value. Nó có giá trị khác nhau. Everything will have a value. Mọi thứ thì đều có giá trị. Now, when we want to understand, we want to distort the value. Rồi khi mà chúng ta muốn thay đổi cái giá trị, there is this component in property called 7D. thì có một cái phần ở trong bất động sản được gọi là 7D. You see, when a person dies, Bạn thấy là khi mà một người qua đời and you give it to the children, và mình truyền lại cho con cháu, the children are in stress, they just want money. thì con cái lúc đó rất là áp lực và chúng chỉ muốn có tiền thôi. And you see on the right hand side, the lady is going crazy. Và bạn có thể nhìn thấy cái hình ở bên tay phải là cô gái này phát rồ lên rồi. That is where the lady will think that 70 US dollar is equivalent to 100 US dollar. Thì cái cô con gái này khi mà đang phát rồ như vậy sẽ nghĩ rằng là 70 đô nó bằng với 100 đô. This is what we call the 7D. Thì đây tôi gọi nó là hiệu ứng của 7D. The 7D means to say the lady would think, oh, 70 US dollar equals to 100 US dollar because the lady is in stress. Và cái 7D ở đây có nghĩa rằng là cái cô gái này, cái cô chủ nhà nghĩ rằng là 70 đô nó cũng bằng với 100 đô là bởi vì cô này đang chịu áp lực rất lớn. When this thing happen, that is where we will take advantage of what we call below market value. Thì đây chính là cái thời điểm chúng ta có thể tận dụng cơ hội để mua nhà dưới giá trị thị trường. Second, Và thứ hai, the business have problem. khi mà cái doanh nghiệp là vấn đề, They all loan shark money. họ đi vay nặng lãi, That is where the lady will also feel that the 70 US dollar equivalent to 100 US dollar. thì đó cũng có thể là cái lúc mà cô chủ doanh nghiệp này sẽ nghĩ rằng là 70 đô nó bằng với 100 đô. You give the lady 70 US dollar, the lady will sell you something that is worth 100 US dollar. Bạn đưa 70 đô cho cái cô chủ doanh nghiệp này thì cô ấy sẽ cho bạn một cái có giá trị là 100 đô. There's also divorce. Và cũng có lý do nữa là ly hôn. Divorce not only in husband and wife, divorce can be also business partner. Thì ở đây có thể là ly dị. Và ly dị này không chỉ là ly dị ở vợ chồng mà có thể là ly dị ở các đối tác kinh doanh. You will also find this opportunity called 7D, where people will think 70 US dollar equivalent to 100 US dollar in value. Và đây cũng là cái lúc mà áp dụng hiệu ứng 7D này, khi mà người ta nghĩ rằng là 70 đô bằng với lại cái giá trị 100 đô. You will also have problems with
legal, lawyer, suing people means to say your family is suing each other and you feel very frustrated. Và cũng có một trường hợp nữa, đó là khi mà chúng ta gặp vấn đề pháp lý, ví dụ như là kiện tụng, các thành viên trong gia đình kiện tụng nhau và mình thấy rất là áp lực. Or you had a third wife or fourth wife problem. Hoặc là bạn có vấn đề về cưới vợ ba, cưới vợ tư. Then you will also find $70 equals to 100 US dollar. Thì lúc đó bạn cũng sẽ nghĩ rằng là 70 đô bằng với lại 100 đô. You will also have old people where they are staying now, they are smaller family, their children left them, they want to move to a smaller place. Hoặc là có trường hợp là giả sử cặp vợ chồng già, bây giờ thì họ không có cần ở nhà lớn nữa, con cái đã ra ở riêng rồi và họ muốn tìm một cái căn nhà nhỏ hơn nên họ bán căn nhà lớn đi. They don't mind selling it at a cheaper price and they don't understand the value. Thì họ không ngại bán căn nhà này với giá rẻ hơn và họ chưa hiểu được cái giá trị thật sự của căn nhà này. You will also see people who got sickness. Và cũng có những trường hợp là người ta bị bệnh, Kidney problem, heart problem, they need to go for an operation. bệnh thận, bệnh tim và họ cần phải đi phẫu thuật. That is also when you see the problem of value. Thì đó cũng là lúc bạn thấy được cái vấn đề trong sự chênh lệch giá trị. And lastly, when you see the property itself is very torn down, worn down, very poor condition. Và đó là khi mà bạn thấy những cái bất động sản mà nó đã bị hỏng hóc nhiều rồi, nó không có còn được như cũ nữa, đã hao mòn rồi. They don't have money to fix it up. Và họ không có tiền để họ sửa chữa. Therefore, they sell you much cheaper. Vậy nên họ bán cho bạn cái giá rẻ hơn nhiều. Now, how many of you learn something very valuable? Say yes. Và có bao nhiêu bạn ở đây đã học được những kiến thức rất là giá trị thì hãy nói yes. So to find below market value, you must have this idea on how to find it, and that's what we call the 7D. Và để bạn có thể mua được những cái căn bất động sản dưới giá thị trường thì bạn cần phải hiểu được là khi nào nó bán dưới giá thị trường, và đó chính là cái hiệu ứng 7D tôi nói lúc nãy. So now how to find the right deal? Thế thì làm thế nào để kiếm được đúng thương vụ? Now let's say the buyer, you want to buy a house. Thế thì giả sử người mua đi, bạn muốn mua một căn nhà. Your target is 100 US dollar. Và mục tiêu của bạn là 100.000 đô. But the seller want to sell you at 150 US dollar. Nhưng mà cái người bán họ muốn bán căn nhà này với giá là 150 đô. It's much higher than your price. Tức là cao hơn nhiều so với cái giá 100 đô bạn muốn. This is what we call above market value. Thì cái này chúng ta gọi là trường hợp trên giá thị trường. We do not want to look a deal like this. Và chúng ta không muốn thực hiện những cái thương vụ như vậy. Because if we were to buy this, you will have a problem. Bởi vì nếu như mà chúng ta thực hiện thì bạn sẽ gặp vấn đề. Let's say the seller want to sell you at 150,000. Giả sử như là người bán muốn bán cho bạn căn nhà ở giá là 150.000 đô. You feel that is a good deal. Bạn cảm thấy rằng đây là một cái thương vụ tốt. And you pay the 3%. Và bạn trả 3%. Now, you want to sign an agreement of 150,000 because the seller want to sell you at 150. Và bạn muốn ký cái thỏa thuận mua bán ở giá là 150.000 đô bởi vì đây là giá bán mà người bán yêu cầu. The problem is the bank only approve you. Vấn đề ở đây đó chính là ngân hàng chỉ cho 100,000 US dollar. là cái định giá căn nhà này là 100.000 đô mà thôi. When the bank approve you 100 US dollar, the bank only give you 80,000 US dollar because you can borrow 80%. Và khi mà ngân hàng định giá căn nhà này là 100.000 đô thì họ chỉ cho bạn vay là 80.000 đô mà thôi, bởi vì họ chỉ cho bạn vay 80% giá trị căn nhà họ định. So when the bank gives you only 80,000 US dollar, Vì khi mà ngân hàng chỉ cho bạn vay 80.000 đô with the down payment, you are in short.
với cái tiền cọc 20% bạn trả khi bạn vẫn còn thiếu. That is where you need to fork out another 40,000 US dollar. This is a deal that you do not want to go in. Điều đó có nghĩa rằng là bạn phải mất tiền túi thêm 40.000 đô để mua được căn nhà này, và bạn sẽ không muốn thực hiện những thương vụ như vậy. So what's the moral of the story? Thế thì cái bài học của câu chuyện này là gì? Bank value. Giá trị từ ngân hàng. Now, if you understand this, then type bank value. Khi bạn hiểu điều này rồi thì hãy gõ vào chữ bank value, hay nói khác là giá trị ngân hàng. So, in future, whenever you want to buy a property, do not go and make decision immediately. Always ask the value from the bank first before you buy anything. Vậy thì trong tương lai khi mà bạn đi mua một cái bất động sản thì bạn đừng bao giờ mua ngay lập tức, mà trước hết phải hỏi ngân hàng thẩm định giá cho bạn để bạn biết giá trị từ ngân hàng trước. So, understanding this, then how do we look for good deals? Rồi mình hiểu như vậy rồi thì làm như thế nào để mình kiếm được những cái thương vụ tốt ạ? So, if the seller having a problem with 7D, nếu như mà cái người bán nhà họ đang gặp vấn đề với 7D, type 7D. hãy gõ cho tôi 7D. If the seller have a problem with 7D, nếu như mà cái người bán nhà họ có vấn đề với 7D, they have no sense of value because they are stressed. thì họ không có cảm nhận được giá trị nữa rồi, bởi vì họ đang rất là áp lực. And with that, how to get 20% below market value? Thế thì bạn sẽ có thể có được 20% dưới giá trị thị trường. Remember this, the bank can give us 70 or 80% loan. Thì bạn hãy nhớ là ngân hàng có thể cho bạn vay là 70 đến 80%. So if we do not want to come out with any down payment money, thì nếu như mà chúng ta không có muốn phải trả tiền cọc, then we must look for below market value 20 to 30%. That is the key. thì chúng ta cần phải tìm những cái thương vụ mà mình có thể mua dưới giá thị trường là 20 hay 30%. Đó là cái cốt lõi. So how do we make this story? Thế thì làm thế nào chúng ta có thể thiết lập được câu chuyện này? Because people will sell it cheaper because their mind and their feeling is trouble, they are stressed. Thì người bán khi mà họ bán căn nhà dưới giá thị trường, đó là bởi vì cái tâm lý cũng như là cái đầu óc của họ đang rất là áp lực. So instead of selling 100,000, the person is selling for $80,000 because the seller is having 7D problem. Thì thay vì là bán căn nhà với giá là 100.000 đô, vì cái người bán nhà này chỉ bán với giá là 80.000 đô, bởi vì họ đang gặp vấn đề với 7D. So understanding this, the bank also now approve. Và ngân hàng cũng xác nhận. They approve 100,000 US dollar. Họ xác nhận với định giá căn nhà này là 100.000 đô. The value of the property is 100,000 US dollar. Giá trị của căn nhà này là 100.000 đô. Congratulations, the bank give you 80% loan. Xin chúc mừng bạn, ngân hàng đã cho bạn vay là 80%. So now the bank will give you 80,000 US dollar. Thì bây giờ ngân hàng đưa cho bạn là 80.000 đô. Initially you paid for the down payment of 20,000. Lúc ban đầu thì bạn trả cái tiền đặt cọc là 20.000 đô. The total makeup is 100,000 US dollar. Và tính tổng lại ở đây là 100.000 đô. Now, from this equation, you are literally not using any money to buy this property. Zero money. Thì khi mà chúng ta thiết lập cái phương trình như vậy, bạn thấy là mình không cần phải bỏ một đồng tiền túi nào vào. Thực sự là không đồng tiền mặt. Remember the money that you have given as a deposit? Và bạn có nhớ cái số tiền mà hồi nãy bạn đặt cọc? You would then get it back. Thì bạn bỏ lại vào túi mình. So means to say you didn't come out any money to own this property. Điều đó có nghĩa là bạn không có cần phải lấy một xu tiền túi nào để có thể sở hữu bất động sản này. How many of you would want to learn this
from me? If you want, type AW. Và có bao nhiêu bạn ở đây muốn học điều này từ tôi ạ? Nếu như mà bạn muốn học điều này từ tôi thì hãy gọi là AW, DW. Many of my students buy many property without even coming out a single cent. Some even get cash back. How many of you want to make a lot of money? Type money. Rất nhiều học viên của tôi đã có thể mua nhà mà không cần trả tiền mặt, thậm chí là còn nhận được thêm tiền trong quá trình mua này nữa. Bao nhiêu bạn muốn làm được như vậy? Hãy gõ money. 5 years ago, 5 năm trước, I came to Vietnam teaching. tôi đến Việt Nam để giảng dạy. I still remember the first country I went to, the place is Hanoi. Và tôi vẫn nhớ là cái nơi mà tôi tới lúc đầu tiên đó chính là Hà Nội. When I reached Hanoi, I told the Vietnamese people that in future, Vietnam can buy property without any money. Và khi mà tôi đến đó thì tôi nói với các học viên của mình rằng là ở Việt Nam trong tương lai chúng ta có thể mua được bất động sản mà không dùng tiền mặt. It will become a day. Và nó sẽ tới ngày đó. You see, I come from the future. Thì bạn biết không, tôi đến từ tương lai. There are many loopholes in Vietnam property investment. Có rất là nhiều lỗ hổng trong đầu tư bất động sản ở Việt Nam. You see, Vietnam will also one day will become like Malaysia, like Singapore, like Hong Kong, like other countries. Và bạn biết là Việt Nam một ngày nào đó sẽ phát triển được như Malaysia, như là Singapore, như là Hồng Kông, như rất nhiều quốc gia khác. But Vietnam financial market is still very old version. Nhưng mà thị trường tài chính ở Việt Nam vẫn đang sử dụng cái phiên bản rất là cũ kỹ. The development in Vietnam is so fast, but the financial system is old. Cái sự phát triển ở Việt Nam thì rất là nhanh, nhưng hệ thống tài chính thì lại cũ kỹ. Vietnam is trying to match, the financial system is trying to match up with the development. Và hệ thống tài chính đang cố gắng theo kịp cái sự phát triển. That's the reason why all of you have so much opportunity to go for the banking loopholes. Và đó là lý do tại sao rất là nhiều bạn ở đây có thể lỗ hổng ở trong cái hệ thống tài chính ngân hàng. What have happened in Malaysia will happen in Vietnam. Những chuyện đã xảy ra ở Malaysia sẽ xảy ra ở Việt Nam, including your interest rate, bao gồm cả tỷ lệ lãi suất, including your tenure, bao gồm cả cái việc thuê nhà, many other things. và rất nhiều thứ khác. So how many of you would like to learn the loopholes of the bank? If you want, type bang. Và bao nhiêu bạn ở đây muốn học được lỗ hổng của ngân hàng ạ? Nếu như bạn muốn học thì hãy gõ vào là bang, hoặc là ngân hàng. If you want to actually learn, there are checklists on below market value, but I don't have the time to teach. I want to let you know these are the areas that you should be concentrating on. Be careful. Thì nếu như bạn muốn học thì ở trên màn hình đó chỉ là những điều mà bạn cần phải xem xét. Tôi không có thời gian để nói cụ thể qua từng điều ở trong đây, nhưng mà đây sẽ là cái kim chỉ nam cho bạn biết rằng đâu là những điều mà bạn cần phải theo dõi xem xét. Your finances, Tài chính, your valuation, việc định giá, the seller psychology, cái tâm lý của người bán hàng, the area where you can add more value and get more value from the bank, những lĩnh vực mà bạn có thể thêm giá trị và tăng giá trị cho ngân hàng, negotiating the price, cách để bạn thương thảo giá, finding the right agents, tìm đúng người môi giới, how to do the renovation, làm thế nào để cải tạo nhà, getting the lawyer to do and draft a below market value, tìm cái người luật sư để có thể thương thảo và viết lên những cái báo cáo, and how do you buy, putting in your name or using company's name or other people's name. Và cái cách bạn mua như thế nào, sử dụng tên của mình hay sử dụng tên công ty của mình hay là sử dụng cái danh tính nào. I'm a very technical person. Tôi là một người thuộc vào kỹ thuật. So if you like technical Vậy nên là nếu như mà bạn thích rõ ràng kỹ thuật and not motivation, chứ không phải là những thứ truyền động lực, learn from me if you have the thì time. học từ tôi nếu như bạn có thời gian. And all this is very important. Và
Và tất cả những điều này rất là quan trọng. So the investment logic is you have to look at investment in 5 dimensions. Vậy thì cái logic trong đầu tư đó là bạn cần nhìn vào các khoản đầu tư theo 5 chiều. The right property in the right market, Cái bất động sản đúng ở thị trường đúng, getting into the right loan, vay đúng khoản vay, managing your interest, quản lý được cái lãi suất and getting the highest return on yield. và có được cái lợi tức đầu tư cao nhất. These are the 5 components. Đây chính là 5 yếu tố. This is one of the things where I teach in the class. Và đây là một cái điều khác mà tôi dạy ở trong lớp học. This is the fundamental on finding the right property. Và đây chỉ là nền tảng trong việc tìm được đúng bất động sản. On this, you have another 13 layers to lay on top of it. Và ở đó thì bạn lại có thêm 5 lớp, bạn có thêm 13 lớp nữa ở phía trên. This is as if like you want to build a big building up. Cái này giống như kiểu nếu như mà bạn muốn xây một cái căn nhà lớn ấy, You have to have a strong fundamental on the base. thì bạn cần phải có cái nền tảng cứng cáp ở cái phần móng. And then you build 13 floors up. Rồi bạn sẽ xây thêm 13 tầng lên đó. Unfortunately, I don't have time to share with you this 13th floor, but I want to let you know whenever you look for property, you must look for these fundamental things. Live, work, play, study and health. This Pentagon effect. Thì không may rằng là tôi không có đủ thời gian để chia sẻ được hết với bạn toàn bộ 13 hiệu ứng, 13 cái tầng. Nhưng tôi sẽ chia sẻ cho bạn 5 điều ở trong nền móng ở đây. Đó chính là bạn cần phải có: 1 là chỗ sống, 2 là làm việc, 3 là vui chơi, 4 là học tập và 5 là sức khỏe. Thì đây chính là cái hình 5 góc của bạn. So in this is what you're going to learn. How to draw the circle in areas. Trong lớp học thì bạn sẽ học làm thế nào để bạn vẽ được những vòng tròn ở trong các khu vực. How many of you would like to learn this? Say me. Bao nhiêu bạn muốn học được điều này thì gõ vào me. You need to actually go into this and I'll teach you all this in the class. Và bạn sẽ cần phải vào thực hiện những cái bài tập khác nhau như thế này, và tôi sẽ dạy cho bạn tất cả mọi thứ trong lớp học. I understand from the people that is already time's up. Tôi mới được ban tổ chức bảo rằng là hết giờ rồi. I need to skip some of the slide to go towards the end to sum up all the things for you to understand how you can make the extra 300,000 US dollar. Thế thôi tôi phải đi đến phần cuối của tôi, bỏ qua một số slide để bạn biết được làm thế nào bạn kiếm được 300.000 đô. This is me teaching them how to actually buy, and this is what you're going to learn in Vietnam. Unfortunately, I don't have time. Và đây là những điều mà các học viên của tôi đã học được và bạn cũng sẽ học được ở Việt Nam, nhưng tôi phải bỏ qua vì không có thời gian. So if I have the chance, I'll come back and teach you. Và nếu có thời gian thì tôi sẽ quay lại và dạy cho bạn những điều này. The condominium that we bought, I renovated it to become like this, and which I will teach in the class as well. Và căn hộ cao cấp khi mà tôi mua và tôi đã cải tạo nó, trang hoàng nó như thế này, chúng ta cũng sẽ học được ở trong lớp học. How to buy below market value and get more money out from the property. Làm thế nào để mình mua dưới giá thị trường và kiếm được lợi nhuận ngay từ khi mua. This is my daughter, 18 years old this year. Và đây là con gái của tôi, năm nay 18 tuổi. I created an income for her. I teach her how to outsmart the bank. Và tôi đã dạy cho con cách tự tạo ra nguồn thu nhập cho mình bằng cách thông minh hơn ngân hàng. And few months ago, she just bought this house when she turned 18. Và mới vài tháng trước thì cô bé đã mua được cái căn nhà này khi mà cô bé vừa mới chạm mốc 18 tuổi. This is my daughter. Đây là con gái tôi. How many of you feel that wow? Type wow please. Thank you very much. Và bao nhiêu bạn thấy wow, thầy gõ wow vậy ạ? Cảm ơn bạn rất nhiều. So I hope I have the chance, but I really don't have. It's okay. So let me share with you and sum up this whole thing. This is my. Thì tôi hy vọng là tôi có nhiều thời gian hơn nhưng không kịp rồi, để tôi tóm gọn lại. All of them are proud. On the left hand side, one of them is my team. She's been working for me, and I use the business logic to actually help her to get a house for herself below market value. Và đây là các học viên của tôi, bên tay trái thì là nhân viên của tôi, và tôi đã hướng dẫn cho cô ấy để mua được một căn hộ cho chính mình dưới giá thị trường. Let me share with you my story. Để tôi chia sẻ với bạn câu chuyện của tôi. This is my class. Đây là lớp học của tôi. In Malaysia,
every class that I teach is more than 1,500 people. Ở Malaysia, mỗi lớp học của tôi đều có hơn 1.500 học viên. I've been teaching in Malaysia for 8 years now. Tôi đã dạy ở Malaysia tới đây là 8 năm rồi. I have a team of 40 over people dedicated in servicing my team. Tôi có một đội ngũ hơn 40 thành viên và làm công việc là phụng sự và chăm sóc cho các học viên của tôi. We have 33,000 students as to date coming to my 3-day class. Và tới ngày nay là tôi đã có hơn 33.000 học viên tham dự lớp học trực tiếp của tôi. Each of them pay in 1,500 to 2,000 US dollar, each of them. Mỗi học viên thì đã đầu tư khoản học phí là 1.500 đô đến 2.000 đô để tham dự lớp học. I conduct this class every 6 times or 7 times a year. Và tôi dạy những lớp học này khoảng chừng 6 tới 7 lần một năm. Now you know how much money I make. Giờ bạn biết được tôi kiếm bao nhiêu tiền rồi đó. In this class, I will share with them all the bankers, the lawyers, and this is what I do in Vietnam as well. Và trong lớp học thì tôi sẽ chia sẻ cho họ không những là kiến thức mà còn là các ngân hàng, những luật sư mà họ có thể tham khảo, và tôi cũng sẽ làm điều này ở Việt Nam. Let me sum up this whole story, but what you will get in your future. Để tôi tổng kết lại câu chuyện ở đây và bạn sẽ nhận được gì trong tương lai của mình. Look at this. Nhìn ở đây ạ. This is your future. Đây là tương lai của bạn. A normal person that come out to work, Một người bình thường khi mà họ đi làm, let's say 25 years old, giả sử là 25 tuổi, when in your journey of working, ở trên hành trình đi làm của mình, you buy your first car, you will get yourself into debt. bạn mua cái xe đầu tiên thì bạn mang nợ. Then as you live your life, you get married, you also will get into debts. Rồi khi mà bạn sống và bạn muốn kết hôn thì bạn lại mang thêm một khoản nợ. Having married and children, all that is debts. Kết hôn rồi con cái, tất cả cái đó đều là nợ. Now you are bored of getting a job. You want to start a business. And when you start a business, unfortunately, many people fail their business. Và bây giờ bạn không muốn đi làm nữa, bạn muốn khởi nghiệp. Và rất là nhiều người khi họ mở một doanh nghiệp thì không may là họ lại thất bại. Some of them fail in the business and not getting out forever. Một số người kinh doanh thất bại và không thể nào đứng dậy được nữa. You get yourself into a debt, you never come out from it. Bạn mang nợ và mình không thoát ra được. Some people, then your father, mother get sick, you will also go into debts. Rồi khi mà bố mẹ mình bị bệnh thì mình cũng lại mang nợ. And finally, yourself get old, you will also get into debts. Và cuối cùng khi mình ở tuổi già thì mình cũng lại mang nợ. As you are 75 years old, you no longer standing, you are actually lying on the floor, asking, begging for help. Và khi mà bạn 75 tuổi là mình đứng không nổi nữa, mình nằm dài ở trên sàn và tìm kiếm sự giúp đỡ. You started off very happy in life. Khi mình bắt đầu cuộc đời thì mình rất là vui. You ended up miserable in life. Nhưng cuối cùng, cuối đời thì lại đau khổ. Correct? Đúng không ạ? Agree? Đồng ý chứ ạ? That is the real life. Đó là cuộc sống thật. That is the reason why many people don't get up from the situation and they are scared as hell. Và đó là lý do tại sao rất là nhiều người họ không có thoát ra được và họ sợ. But in Pattongsan, you don't have to worry. Nhưng với bất động sản thì bạn không cần What lo you lắng. need to do is buy a Pattongsan, buy a Pattongsan, buy a Pattongsan, buy a Pattongsan. Thì điều mà bạn cần làm chỉ đơn giản là mua một bất động sản, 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 mua một bất động sản. Each of this is 300 US dollar, 300 US dollar, 300 US dollar, 300 US dollar, 300 US dollar. That's it. Và mỗi cái như vậy chỉ cần bỏ ra là 300 đô, 300 đô, 300 đô, 300 đô, 300 đô. Having this 300 US dollar, if you can help yourself and hold it for 5, 10 years, all this property price will go up. Và khi mà bạn bỏ ra 300 đô mỗi tháng như vậy và bạn cố gắng bạn giữ bất động sản đó trong 5 năm, 10 năm thì giá bất động sản sẽ tăng lên. What you can do is refinance this property and dump it inside.
Và điều bạn có thể làm đó là tái cấp vốn cho bất động sản này và bỏ nó bù cho khoản nợ. Refinance, dump it inside, refinance, dump it inside, refinance, dump it inside, refinance, dump it inside, and all this will be covered. Và cứ như vậy bạn cứ tái cấp vốn rồi bù cho khoản nợ, tái cấp vốn rồi bù cho khoản nợ, và tất cả các khoản nợ của bạn đều được xóa. You will never have any problem with debts anymore if you understand how to get into good debts. Và bạn sẽ không bao giờ cần phải lo lắng về các khoản nợ nữa nếu như mà bạn biết cách mang những khoản nợ tốt. All this property you did not sell, and the more you hold, the more is for your generation to come, for your future, for your children, for your grandchildren. Và tất cả các bất động sản này bạn không bán và bạn giữ càng lâu thì giá trị nó càng tăng cao, và bạn có thể truyền cho các thế hệ sau của mình, cho con của mình, cho cháu của mình. How many of you get very excited now? Say wow, wow, wow. Có bao nhiêu bạn bây giờ đang rất là hào hứng thì hãy nói wow, wow, wow. Let me be honest with you. I have to apologize because I am too emotional. Because when I teach, I want to teach everything I have, but just time is not enough. Ở đây tôi muốn xin lỗi bởi vì tôi hơi xúc động một chút, bởi vì mỗi lần mà tôi dạy là tôi muốn dạy hết tất cả mọi thứ mình biết, nhưng thời gian lại cứ không đủ. I don't even have time to tell you my story because I committed suicide because I got loan shark. I borrowed money from loan shark. I couldn't pay it. Thank God property saved my life. I have a very interesting story. Và tôi còn không đủ thời gian để kể câu chuyện về cuộc đời tôi. Tôi đã từng cho vay nặng lãi, và tôi đã từng đi vay nặng lãi, và sau đó tôi lại muốn tự sát luôn, nhưng bất động sản đã cứu cuộc đời tôi. Nhưng tôi không có thời gian để kể câu chuyện này. Đây là một câu chuyện rất là hay. I wish I have more time with you guys. Tôi hy vọng tôi có nhiều thời gian với bạn hơn. Let me go into the slide and show you. Hãy để tôi chia sẻ với bạn ở đây. If you really want to join us, nếu như bạn thực sự muốn tham gia cùng với chúng tôi, if you are first time never buy property before, nếu bạn là người lần đầu chưa bao giờ mua một bất động sản nào, come in. Hãy tham gia. Let me guide you. Hãy để tôi hướng dẫn. You don't have to have money. Bạn không cần phải có I'll tiền. show you how to increase your active income at the same time passive income. Tôi sẽ chỉ cho bạn cách để bạn có thể gia tăng được thu nhập chủ động của mình cùng lúc gia tăng thu nhập thụ động. If you are time poor like doctor, lawyer, accountant, nếu như mà bạn không có nhiều thời gian, ví dụ như là bạn là bác sĩ, luật sư, kế toán, or even business people who do not have time and you work so hard to actually earn money, hay thậm chí là các doanh nhân, bạn thấy mình không có thời gian, mình làm việc vô cùng vất vả để kiếm tiền, come in. thì tham gia đi. If you are having money and your property is already paid off, let me show you how you can be more richer to help more people. Và nếu như mà bạn đã đầu tư rồi, bạn có bất động sản và bạn đã trả hết nợ rồi, tôi chỉ cho bạn cách để bạn kiếm được nhiều tiền hơn, nhiều lợi nhuận hơn nữa. How to combine property business in your business right now. Làm thế nào để bạn kết hợp việc kinh doanh bất động sản vào doanh nghiệp hiện tại, việc kinh doanh hiện tại của mình. How many of you are interested to know more? If you are interested to know more, say me. Và bao nhiêu bạn hứng thú muốn biết thêm ạ? Nếu như bạn muốn tìm hiểu thêm, hãy gọi cho tôi chữ me. There's three ways how you can join our platform. Và có 3 cách để bạn tham gia vào trong nền tảng của tôi. First, become our member and I'll be constantly doing coaching. Và cách thứ nhất đó là trở thành một thành viên trong nhóm của tôi, và tôi sẽ liên tục coach, hướng dẫn cho bạn. Come into the Facebook closed group and we will network inside there. You will know many of my other students as well. Tham gia vào trong nhóm kín Facebook và tôi sẽ hướng dẫn cho bạn rất nhiều điều ở trong đây, và bạn cũng làm quen được với các học viên khác của tôi. This is our inner circle. Đây chính là cái khung thành viên chính của tôi. Second way of learning is you learn through DVDs. Và cách thứ hai để bạn học đó là bạn học qua các đĩa DVD. The third way of learning is coming to my 3-day class. I'll be flying over to Ho Chi Minh or Hanoi. Và cách thứ ba đó là tham dự lớp học trực tiếp của tôi, và tôi sẽ bay đến thành phố Hồ Chí Minh hoặc là Hà Nội. And experience my class from morning until evening. Và trải nghiệm lớp học trực tiếp cùng với tôi từ sáng tới tối. If you have property that is fully paid, I want you to come in.
Nếu như mà bạn có bất động sản đã được thanh toán hoàn toàn rồi, tôi muốn bạn tham gia lớp học. If you want to buy more, I want you to come in. Nếu như bạn muốn mua nhiều hơn, tôi muốn bạn tham dự lớp học. If you having business and you do not know what to do with your business, I want you to come in. Nếu như bạn có doanh nghiệp và bạn không biết cách làm gì với doanh nghiệp của mình, tôi muốn bạn hãy tham dự lớp học. If you have a job and you owe credit card money, you owe car money, you owe business loan money, I want you to come in. I want to help you. Nếu như mà bạn đang đi làm công ăn lương và bạn đang nợ tiền xe, nợ tiền tín dụng, thì tôi muốn bạn hãy tham dự chương trình để tôi giúp đỡ cho bạn. If you want to buy property below market value, or you want to become a property agent or a Airbnb operator, I want you come in. Nếu như mà bạn muốn mua dưới giá thị trường, nếu bạn muốn trở thành nhà môi giới bất động sản, nếu bạn muốn làm Airbnb, thì tôi muốn bạn tham dự chương trình. This is the date. Và đây là ngày học. So, how many of you are interested? If you are interested, please say yes, yes, yes. Và bao nhiêu bạn hứng thú muốn tham dự cái chương trình của tôi ạ? Nếu như có thì bạn hãy gõ vào yes, yes, yes. The first method, if you come in, joining the club, is 44 million. Phương pháp đầu tiên đó là bạn có thể tham dự cái câu lạc bộ thành viên của tôi và trị giá và cái phí là 44 triệu. The second way, if you learn online, that will be 28 million. Và cách thứ hai, bạn có thể học online, đó là học phí là 28 triệu. The third way is coming to the 3-day class is 28 million. Và cách thứ ba đó là bạn tham dự lớp học trực tiếp của tôi thì học phí là 28 triệu. The value of these three methods is 110 million. Và tổng trị giá của 3 hình thức học này sẽ là 110 triệu. Only today I will give you all these three for 26 million only. Chỉ trong ngày hôm nay tôi sẽ cho bạn tham gia cả 3 cách này chỉ với mức học phí đầu tư là 26 triệu. You know and all of us know that the only way to grow effortlessly in Vietnam and make a lot of money is bất động sản. Và bạn biết, tôi biết, tất cả chúng ta đều biết là để phát triển mạnh mẽ ở Việt Nam thì chúng ta cần đầu tư bất động sản. You can either walk yourself towards this wealth creation method or you can walk together using an escalator. Bạn có thể tự mình đi bộ để cố gắng tới được thành công, hoặc là bạn có thể sử dụng đi cùng với tôi trên chiếc thang cuốn này để nhanh chóng tới thành công của bạn. Or you can actually use a lift going with us together within using this three package. Hoặc thậm chí tốt hơn nữa là bạn hãy tham gia cùng với chúng tôi để đi trên cái thang máy và bạn có được cả 3 hình thức học này. All this is only 26 million. Toàn bộ sẽ thuộc về bạn với mức học phí đầu tư chỉ có 26 triệu. Now, for this 26 million, let me ask you, if you were to invest in a handphone, how much is the handphone of an new iPhone? Thì tôi muốn hỏi bạn là nếu như bạn đầu tư, bạn mua một cái iPhone, một cái điện thoại mới thì nó có giá bao nhiêu ạ? iPhone will not help you in your property investment to make more money. iPhone sẽ không giúp cho bạn đầu tư bất động sản để kiếm được nhiều tiền hơn. Unfortunately, many people do not choose the class to increase their mindset. Instead, they go for the iPhone. Không may là không nhiều người lại đầu tư cho cái sự học của mình mà họ lại dùng tiền đó để mua iPhone. Some people, they do not want to have stress. They can spend money on holiday. Unfortunately, they should come to my class to get more holidays in life. Và nhiều người họ không chịu được áp lực nên họ mới trốn tránh bằng những cái chuyến đi chơi. Nhưng mà lẽ ra họ nên dùng cái số tiền và thời gian đó để tham dự lớp học của tôi để có được nhiều chuyến đi chơi hơn nữa. Unfortunately, people use this money to buy stocks and share. Remember, stocks and share only double $1 to $2. But in property, $10 to $20. Và không may là nhiều người lại dùng số tiền này để đầu tư vào trong thị trường chứng khoán cổ phiếu. Nhưng bạn hãy nhớ, chứng khoán với cổ phiếu thì bạn chỉ tăng gấp đôi là $1 lên $2 thôi. Còn với bất động sản là $10 lên $20. You go to a casino. Hay có nhiều người đi casino. Let me tell you this. Thì tôi nói là thế này. You willing to bet money on casino and you are not willing to bet money on learning? Bạn chịu cược tiền của mình trong sàn casino mà bạn không chịu cược tiền của mình cho sự học á. If you have time, make effort to come. Nếu như bạn có thời gian, hãy sắp xếp và tham gia. This is my early
time when I first came to Vietnam. This is my I do not want to use my latest testimony because my latest testimony is too good. Let me show you. This is my first class in Ho Chi Minh 5 years ago and see what the student have said. Listen. Và bây giờ tôi chia sẻ cho bạn một người học viên của tôi đã tham dự lớp học của tôi 5 năm trước để xem nghe nói luôn. And if you sign up today and you make decision today, and I want to congratulate you, you can bring another person. I want you to bring your spouse. I want you to bring your partner. Và ngày hôm nay nếu như mà bạn quyết định tham dự chương trình thì tôi rất là chúc mừng bạn, bởi vì tôi sẽ tặng cho bạn một món quà là một người tham gia đi kèm hoàn toàn miễn phí. Tôi muốn bạn hãy mang người bạn đời của mình, hãy mang người đối tác kinh doanh của mình. So whenever you come to my class, this is what it will become. Listen to what they have to say in my class. Và bạn hãy lắng nghe những điều. 这人生的转换点，这人生的转换点，我邀请你们起来，来，请起来。
question. If money, time, and place is not a problem, how many of you are interested? I just want to know. How many of you are interested? If you are interested, please type yes. Let me know. I just want to know. Thì tôi muốn hỏi bạn như thế này, đó là nếu như mà thời gian, nếu như tiền bạc, nếu như địa điểm không phải là vấn đề thì bao nhiêu bạn hứng thú tham dự chương trình này tôi chỉ muốn biết thôi. Bao nhiêu bạn sẽ hứng thú tham dự chương trình này nếu những điều đó không phải là vấn đề? If I, Adrian Wee, teach you 3 days from morning until evening, me alone, teaching you step by step how to make guaranteed $300,000 because of you coming to this class. How many of you are interested? Say yes, yes, yes. Và nếu như bao nhiêu ở đây là bạn hứng thú tham gia vào lớp học mà tôi hướng dẫn trực tiếp cho bạn trọn vẹn cả 3 ngày, chỉ cho bạn làm thế nào để bạn có thể đảm bảo kiếm được tối thiểu là $300,000. Nếu như mà bạn hứng thú muốn tham gia thì hãy gọi yes, yes, yes. This is the membership and this is the membership card. I'll be giving it to you. Và đây chính là thẻ thành viên mà tôi sẽ dành tặng cho bạn. This is my book, Die with Massive Debt, and I'll be giving it to you. Và đây là quyển sách của tôi, đó là Chết sướng trong nợ, và tôi sẽ dành tặng cho bạn. This is my DVD, The Secret of Die with Massive Debt. I'll give it to you as well. Và đây là bộ đĩa DVD Chết sướng trong nợ, các bí mật, tôi cũng sẽ tặng cho bạn. If I give this thing free for you, how many of you want this? If you want this, please type yes, yes, yes. Và nếu như tôi dành tặng cho bạn tất cả những cái này miễn phí thì bao nhiêu bạn muốn nhận được ạ? Nếu bạn muốn nhận được hãy gọi yes, yes, yes. Now, there's not many people I will do this, but I will do this with very limited people. Và tôi sẽ dành tặng điều này không thể là cho tất cả được, với một số lượng giới hạn ở đây thôi ạ. Only for the first 29 people, I will give you not only the class and the materials, I will also give you a private coaching. Và dành cho 29 người đầu tiên khi mà bạn đăng ký và thanh toán học phí, tôi sẽ dành tặng cho bạn không chỉ là lớp học mà còn chương trình coaching nữa. The first 29 people, not more than that. I cannot take it too many. 29 người đầu tiên thôi, không hơn con số này, bởi vì tôi không dạy đường cho quá nhiều người. You can see the link below, or else you can click on it and immediately for the first 29 people and now. Và bạn hãy điền xuống là số điện thoại và thành phố của mình để bạn có thể được hỗ trợ đăng ký, và chỉ dành cho 29 người đầu tiên khi bạn điền số điện thoại và thành phố của mình. For the first 29, we will put you into a group. Và với 29 người đầu tiên điền lại số điện thoại cũng như là thành phố của mình thì tôi sẽ cho bạn vào trong một nhóm kín. Not only one, you will get buy one free one. Và bạn không chỉ nhận được đó là mua một tặng một. This is my final thing for all of us. Mà đây là một cái quà tặng cuối cùng tôi dành cho tất cả chúng ta. If you sign up today for the first 29, I will take back all the risks. Means to say, the first day if you come to the class, finishing the class, you don't like the class, I will refund you the money. Cho 29 người đầu tiên khi bạn điền xuống đó là tên và số điện thoại của mình. Khi bạn tham dự lớp học này, tôi sẽ chịu mọi rủi ro. Vào ngày học đầu tiên, sau khi bạn học toàn bộ ngày học đầu tiên, nếu bạn thấy không thích khóa học, bạn không thích lớp học này, tôi sẽ hoàn tiền lại cho bạn. So if you want for the first 29 people, I will take the risk. This is a money back guarantee. Thì với 29 người đầu tiên, tôi sẽ có lời đảm bảo chất lượng, đảm bảo hoàn tiền nếu bạn không hài lòng này. Quickly, and I hope today you make a right decision by coming to our class. Và hãy điền xuống tên, số điện thoại và thành phố của bạn để đăng ký, và hy vọng ngày hôm nay bạn sẽ đưa ra những cái quyết định đúng đắn của mình và tham dự lớp học cùng tôi. I hope this session is a very fruitful session. Và tôi hy vọng đây là một cái phần kiến thức cho bạn. I love you Vietnam. See you soon. Xin cảm ơn. Và tôi rất yêu Việt Nam. Hẹn gặp lại các bạn. Xin cảm ơn. Thank you very much, Teacher Adrian.